Em chào các bác. Năm nào cũng vậy, sau những đợt nắng nóng rồi mưa liên tục là lúc bệnh vàng lá, thối lõn, gục thân xuất hiện. Thực sự là rất là xót xa khi những cây lan đang phát triển mà lại bị như vậy. Bệnh lây thì cực kỳ nhanh. Nguyên nhân chính đó chính là bệnh thán thư. Bệnh thán thư thì nguyên nhân của nó là do nấm. Mà nguyên nhân của nấm xâm nhập vào cây khi mà cây đang khỏe mạnh thì là do những cái con côn trùng các bạn. Con côn trùng khi mà nó chích hay là nó cắn ấy, ví dụ như là con bọ trĩ này, con nhện đỏ này, hay con châu chấu cào cào, hoặc con ong. Đấy, sau khi cắn xong thì cây lan sẽ bị tổn thương và có những cái vết chấm chấm ấy, chấm chấm đen. Sau đó là nó loang ra dần. Khi đó thì cái nấm nó sẽ xâm nhập vào cái vết cắn của côn trùng. Đấy, một vết cắn của côn trùng nếu cắn vào lá thì sẽ làm cho thối lá. Nếu cắn vào rễ thì khi mà gặp nước mưa thì nó sẽ sinh ra nấm khuẩn và xâm nhập vào cái rễ, gây ra thối toàn bộ cả một cái khóm lan. Khi mà mầm bệnh mà ăn lên cái gốc lan non ấy, đang mùa mầm thì nó sẽ bị gục thân. Đấy là cái bệnh thán thư. Như là cái bệnh thán thư này thì mọi người hay bị nhầm lẫn do là sốc thuốc hay là dư phân, hoặc là do cháy lá, bệnh đốm lá, nhiễm khuẩn. Từ đó suy ra cách chữa trị cũng không kịp thời, lan man. Cái bệnh thán thư này nguồn lây chủ yếu là do côn trùng cắn, chích hút. Vết hở ban đầu gặp nguồn bệnh trong không khí, trong vườn cây cảnh, xâm lấn và phát tán nhanh chóng thành bệnh thán thư. Ban đầu sẽ là vết đốm, gặp nước thì nó sẽ ủng vàng. Nếu mà trời nắng hanh khô thì nó sẽ khô lại, thì nó sẽ có màu đen. Gặp ẩm ướt thì nó sẽ ủng và mọng nước, có mùi. Đấy, cho nên là người ta hay nhầm sang thối do vi khuẩn. Vết bệnh thán thư ở mỗi nơi, mỗi vùng, mỗi vườn mỗi khác. Ở trong nông lâm nghiệp thì người ta gọi bệnh như khô cháy thì gọi là cháy đầu lá, vết mọng ủng thì gọi là thối lâu, ủng vàng thì gọi là vàng lá. Lá xốp thì vết bệnh nổi gân kèm chỗ xanh chỗ vàng. Lá dày thì gân đen kèm vàng. Lá mỏng thì vết bệnh nhìn như cháy khô. Cây lá khỏe không có vết thương hở thì bệnh khó thâm nhập. Chắc chắn có vết hở do côn trùng thì mới tạo ra cái nguồn bệnh để xâm nhập. Giá thể chơi lan chính là cái nơi mà lý tưởng cho kiến, côn trùng như là cuốn chiếu này, bọ, dẹp, ruồi vàng, ong, sên. Khi mà xác định được cái nguyên nhân của bệnh thán thư này là do côn trùng đốt là chính, thì nếu mà lúc nó chưa bị bệnh thì mình sẽ sử dụng thuốc Fendola để phun cho phòng bệnh, để côn trùng nó sẽ không ở trong vườn nữa, thì nó sẽ không gây ra bệnh thán thư. Còn khi đã bị rồi thì các bác sẽ sử dụng những loại thuốc chống nấm. Ở đây thì có loại thuốc Tisabea là loại mới. Các bác kết hợp với loại Anvin và Casumin kèm một số hoạt chất mới, đánh tổng hợp phòng trị bệnh một số cơ bản do mấy loại nấm chủ yếu gây bệnh. Đấy thì các bác chỉ cần sử dụng Fendola. Còn khi mà cây bệnh rồi thì mình sẽ có thể dùng dao lam rạch đi, cắt cái vết bị côn trùng cắn cái đi. Sau đó mình cắt nước rồi phun thuốc. Các bác sẽ, cái bệnh này lây rất là nhanh, cho nên là các bác sẽ tách cái cây đấy ra để riêng, rồi mình chữa cho từng cây một. Cái bệnh thán thư này thì cơ bản là khó chữa các bạn. Thường là đến mùa hè thì các bác hay sử dụng dao lam để cắt nó đi thôi. Sau đó mình bôi sát khuẩn vào những cái vết cắt. Nếu mà nó bị ít thì mình cắt được, còn nếu mà bị nhiều thì
mình cắt cả cái thân đấy luôn các bạn. Theo em thấy cái phương pháp cắt đi thì vẫn là cái phương pháp nó nhẹ nhàng nhất. Tuy nhiên là những cây đắt tiền thì mình không thể cắt bừa bãi được. Mình cố gắng sử dụng thuốc trước. Nếu không thành công thì mình hãy cắt. Rồi, em cảm ơn các bác.